Everyone. Xin kính chào các quý vị, xin chào các em học sinh thân mến. Rất vui được gặp lại các quý vị và các em học sinh trong chương trình dạy tiếng Anh trên truyền hình dành cho các học sinh lớp 12 ngày hôm nay. Today, you are going to learn Unit 8, The World of Work, Lesson 8, Looking Back and Project. Before we start the lesson, let's warm up with these crosswords. Look at the screen. You can see that there are 6 words across and 1 word down. The word down is the mystery word we have to find out. Are you ready? Let's start. Number 1 is a verb. To find new people to work in a company. Với từ đầu tiên trong ô chữ này, chúng ta sẽ có là một động từ tìm những người mới để làm cho một công ty. Đó sẽ là động từ gì? The answer is recruit. Đó chính là tuyển dụng, đúng không nhỉ? And I have an example. We are having difficulty recruiting enough qualified staff. Chúng tôi đang gặp khó khăn để có thể tuyển đủ những nhân viên đạt tiêu chuẩn. Number 2 is a verb. To say that you are unsatisfied with something or someone. Với từ hàng ngang số 2 cũng là một động từ khi chúng ta muốn nói chúng ta không hài lòng với điều gì hoặc không hài lòng với ai đó. Đó sẽ là động từ gì? That is complaint. Đó sẽ là than phiền. Phải không nhỉ? Residents are complaining because traffic in the area has increased. Các cư dân thì đang than phiền vì số lượng xe cộ trong khu vực ngày càng tăng. Now let's move to number 3. A vehicle that can be pulled behind another vehicle and is a noun. Từ số 3 là một danh từ và các em sẽ chọn từ nào để thể hiện một phương tiện mà có thể được kéo sau một phương tiện khác. That is a trailer. Đó là một cái xe kéo, phải không nhỉ? Behind the truck was a one-horse trailer, old but in good condition. Đằng sau chiếc xe tải là một chiếc xe kéo để chở được một con ngựa, tuy cũ nhưng vẫn còn dùng được. Number 4 is a verb. To say that you will not do or accept something. Từ số 4 là một động từ. Khi chúng ta nói chúng ta sẽ không làm hoặc sẽ không chấp nhận việc gì đó. Đó là động từ gì? That is refuse. She refused a second piece of cake. Cô ấy từ chối không ăn thêm miếng bánh thứ hai. Now, let's move to number 5. Number 5 is a noun. Someone you work with. Một người mà chúng ta làm việc cùng thì đó sẽ là gì nhỉ? That is colleague. Đó là đồng nghiệp, phải không? She discussed the idea with some of her colleagues. Cô ấy đã thảo luận ý tưởng với một số đồng nghiệp của mình. And let's move to number 6. A noun, a list of the most suitable people for a job. Từ số 6 là danh sách những người phù hợp nhất cho một công việc, đó chính là shortlist. Davies was on the shortlist for the job. Davies đã được chọn sau vòng sơ tuyển. And what is the mystery word today? That is career. Các em có thể nhìn thấy từ hàng dọc chúng ta đã tìm thấy chính là từ career, sự nghiệp, đúng không nhỉ? In these crosswords, I have helped you consolidate some words and phrases related to the topic, the world of work, and you have found out 2 reporting verbs, refuse and complain. Trong ô chữ vừa rồi, chúng ta đã vừa ôn lại các từ thuộc về chủ đề thế giới việc làm và chúng ta cũng đã tìm được 2 động từ, đó là động từ refuse và complain. Đây chính là 2 động từ tường thuật mà chúng ta thường sử dụng để diễn đạt một cách chính xác hơn những câu nói, đúng không nhỉ? And now let's start the lesson. Please take out your books and notebook. In the lesson today, there are 2 main parts. The first one is looking back. We will learn pronunciation, stress words, vocabulary, words related to the topic, the world of work, and grammar reported speech. Trong bài học hôm nay sẽ có 2 phần chính. Trong phần thứ nhất, looking back, ôn tập, chúng ta sẽ ôn về các từ chứa trọng âm trong câu. Phần từ vựng chúng ta sẽ ôn về các từ thuộc chủ đề thế giới việc làm và phần ngữ pháp chúng ta sẽ ôn về thể tường thuật. And in the second part of the lesson, I will give you instruction to carry out a project on the similarities and differences in the job requirements between Vietnam and another country. Trong phần thứ hai, dự án, cô sẽ đưa ra những hướng dẫn để các em có thể thực hiện được một dự án so sánh về sự tương đồng và khác biệt giữa yêu cầu nghề nghiệp ở Việt Nam và một quốc gia khác nhé.
And now let's start pronunciation. Listen to the following exchanges and underline the stressed words. Trong bài tập phát âm, người ta yêu cầu chúng ta sẽ nghe các mẫu hội thoại và hãy gạch chân các từ được nhấn trọng âm trong câu. Do you remember which words are usually stressed in a sentence? Các em còn nhớ những gì chúng ta đã học về những từ thường được nhấn trọng âm trong câu không? Let's look back. Chúng ta cùng ôn lại một chút nhé. Group 1, content words. They are nouns, verbs, adjectives and adverbs. Những từ được nhấn trọng âm trong câu. Nhóm 1, đó là những từ chứa nghĩa như là các danh từ, động từ, tính từ và các trạng từ. 2, auxiliaries in negative. Trường hợp thứ hai đó là các trợ động từ ở dạng phủ định. Number 3, demonstrative pronouns like these, that, these, those. Trường hợp thứ ba đó là các đại từ chỉ định. Number 4, possessive pronouns like mine, his. Nhóm thứ tư chính là các đại từ sở hữu. And number 5 are question words. Và nhóm cuối cùng, nhóm thứ 5 chính là các từ hỏi. Now, are you ready to listen? Các em đã sẵn sàng để nghe và gạch chân các từ được nhấn trọng âm ở trong các câu sau khi chúng ta vừa ôn tập qua chưa? Now let's start. Listen to the following exchanges and underline the stressed words, page 40. Chúng ta cùng làm bài tập phát âm trang 40 nhé. Now let's listen. 1. Do you think communication skills are really important? Well, some people think they aren't important, but in fact, they are. 2. Can people without a university degree apply for this job? Yes, they can. 3. Should I ask my brother to help me to write the CV? Yes, certainly you should. 4. You haven't been shortlisted for the interview. I have been shortlisted for it. Trong phần nghe vừa rồi, các em có gạch chân được dưới những từ chứa trọng âm trong câu hay không? Chúng ta cùng nghe lại một lượt và kiểm tra nhé. 1. Do you think communication skills are really important? Well, some people think they aren't important, but in fact, they are. 2. Can people without a university degree apply for this job? Yes, they can. 3. Should I ask my brother to help me to write the CV? Yes, certainly you should. 4. You haven't been shortlisted for the interview. I have been shortlisted for it. Về nhà, chúng ta hãy dành thêm thời gian để luyện các mẫu hội thoại này nhé. And now let's move to vocabulary. Và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần 2, đó là phần từ vựng. Underline the correct word in each sentence, page 40. Trong bài tập từ vựng trang 40, người ta yêu cầu chúng ta hãy gạch chân các từ đúng để hoàn thành các câu. Chúng ta cùng làm nhé. 1. If you want to get a job, you should look for job adverts or CVs. Nếu bạn muốn tìm được một công việc thì bạn sẽ tìm đọc gì? Job adverts, đó là quảng cáo việc làm hay là hồ sơ xin việc nhỉ? Đáp án ở đây chắc chắn là adverts, quảng cáo việc làm rồi đúng không? Number 2. Don't forget to read the information about the required skills and qualities to see if you have the job experience. Bạn đừng quên đọc những thông tin về những kỹ năng và những phẩm chất cần thiết để xem liệu bạn có những kinh nghiệm việc làm gì đó không nhé. Và chúng ta có hai tính từ relevant. Relevant là phù hợp. Reliable là đáng tin cậy. Và chúng ta sẽ xem xét xem chúng ta có những kinh nghiệm làm việc phù hợp với những yêu cầu ở đây không. Và đáp án sẽ là tính từ relevant. Number 3. If you use your CV to suit the job requirements, you can increase your chances of getting an interview. Nếu bạn hồ sơ xin việc của bạn để cho phù hợp với các yêu cầu của công việc thì bạn có thể tăng thêm cơ hội để được vào phòng phỏng vấn đó. Và chúng ta được cho hai động từ change là thay đổi và tailor là điều chỉnh. Rõ ràng ở đây chúng ta sẽ có
động từ tailor, chúng ta sẽ điều chỉnh hồ sơ xin việc sao cho có thể khớp với những yêu cầu của công việc, đúng không? Number 4. After the CV screening process, only a small number of are invited for a job interview. Sau quá trình xem xét các hồ sơ xin việc thì chỉ một số lượng rất nhỏ được mời vào vòng phỏng vấn. Và ở đây chúng ta có hai danh từ, interviewers là những người phỏng vấn và candidates, đó là các ứng viên. Chỉ một số lượng rất nhỏ những ứng viên sẽ được mời vào vòng phỏng vấn, đúng không? Và đáp án chúng ta sẽ có danh từ candidates. Chúng ta đã học một danh từ đồng nghĩa với từ này chính là applicants. 5. The new is usually confirmed after a period of probation. A period of probation chính là thời gian thử việc. Vậy câu này chúng ta sẽ có danh từ employee, đó là một nhân viên mới sẽ được nhận chính thức vào làm sau một thời gian thử việc, đúng không? Không thể là employer, một người quản lý được. We have finished vocabulary exercise and now let's move to grammar. Chúng ta vừa hoàn thành phần bài tập từ vựng, sau đây chúng ta sẽ chuyển sang phần ngữ pháp nhé. Now I will help you revise the most important thing about reported speech. Sau đây cô sẽ giúp các em ôn tập lại về thể tường thuật. When you change a sentence from direct speech into reported speech, you have to make certain changes. Khi chuyển một câu từ thể trực tiếp sang thể tường thuật, chúng ta cần phải có những thay đổi nhất định. Và các em có nhớ đó là những thay đổi gì không? Chúng ta cùng ôn lại nhé. The first one, pronoun changes. Trước tiên đó là những thay đổi về đại từ. Personal pronouns like I or we will be changed into he, she or they. Những đại từ nhân xưng như là I, we sẽ được đổi thành he, she hoặc là they. Objects like us will be changed into them. Các tân ngữ cũng sẽ được thay đổi, ví dụ như là us sẽ đổi thành them. Possessive adjectives like my or our will be changed into his, her or their. Các tính từ sở hữu như là my, our sẽ được đổi thành his, her hoặc là their. Các đại từ phản thân như là myself sẽ được đổi thành himself or herself. Và các đại từ chỉ định demonstrative pronouns cũng bị thay đổi. These sẽ được đổi thành that, those. And the second change is the tense and modal changes. Và sự thay đổi thứ hai đó là thay đổi về thời của động từ và các động từ khuyết thiếu. One rule you should remember is one tense back when you change a sentence from direct speech into reported speech. Có một lưu ý chúng ta cần nhớ khi chúng ta chuyển một câu từ câu trực tiếp sang thể tường thuật về thời của động từ, đó chính là chúng ta phải lùi một thời. Và chúng ta sẽ cùng xem nhé. Present simple will be changed into past simple in reported speech. Ví dụ như là thời hiện tại đơn sẽ được đổi thành quá khứ đơn ở thể tường thuật. Tương tự như vậy, chúng ta cũng sẽ có với các thời khác. But you should remember that. Tuy nhiên, các em lưu ý, present perfect and past simple will be changed into past perfect in reported speech. Tuy nhiên, thời hiện tại hoàn thành và thời quá khứ đơn đều được đổi thành quá khứ hoàn thành ở câu tường thuật. Present perfect progressive and past progressive will be changed into past perfect progressive in reported speech. Hai thời hiện tại hoàn thành tiếp diễn và quá khứ tiếp diễn đều được đổi thành quá khứ hoàn thành tiếp diễn ở thể tường thuật. What about modal verb? Còn với các động từ khuyết thiếu thì sao? Các động từ như là can, may sẽ được đổi thành could, might. Must and have to will be changed into had to. Các động từ khuyết thiếu must, have to sẽ được đổi thành had to ở thể tường thuật. Tuy nhiên, có một số trường hợp sẽ không thay đổi, đó là các động từ ở thời quá khứ hoàn thành và quá khứ hoàn thành tiếp diễn thì chúng ta sẽ không thay đổi gì ở thời tường thuật cả. Và một nhóm các động từ khuyết thiếu như là should, ought to hay had better cũng giữ nguyên ở thể tường thuật. Các em lưu ý về những sự thay đổi này về thời của động từ và các động từ khuyết thiếu nhé. And the next changes are the changes in time and place. Sự thay đổi thứ ba chúng ta cần thay đổi đó là những cụm từ chỉ thời gian và địa điểm. For example, now and at the moment will be changed into then and at that moment. Ví dụ như là bây giờ hay tại thời điểm này chúng ta sẽ đổi thành then hoặc at the moment ở câu tường thuật. When we talk about the past, we use the previous or the
before. Khi nói về quá khứ, chúng ta sẽ dùng những cụm từ như là the previous hoặc là the, before. Khi nói về tương lai, chúng ta sẽ dùng những cụm từ như là the next or the following. Các từ chỉ địa điểm như là here sẽ được đổi thành there. And the last thing I want you to remember is reporting verbs. Phần về các động từ tường thuật chúng ta đã học trong tiết language của bài số 8. Cô cũng muốn nhắc lại chúng ta một chút. There are 3 groups of reporting verbs. In the first group, reporting verbs go with full infinitive. Trong 3 nhóm các động từ tường thuật thì nhóm đầu tiên các động từ tường thuật sẽ đi với các động từ ở dạng nguyên thể có to. For example, invite or remind, như là mời hay là nhắc ai làm gì đó. The second group, reporting verbs go with verb in or noun. Trong nhóm thứ hai, các động từ tường thuật sẽ đi với dạng verb in hoặc là danh từ. Ví dụ như chúng ta có suggest, gợi ý hoặc là deny, chối bỏ. Trong nhóm này có một số động từ còn đi với cả giới từ trước dạng verb in như chúng ta đã học. Thank for, cảm ơn vì điều gì, or apologize for, xin lỗi vì điều gì. And the third group are reporting verbs go with a clause. Và trong nhóm 3 chúng ta có các động từ tường thuật đi với một mệnh đề như các động từ như là complain, than phiền hay là promise, hứa hẹn. Tuy nhiên chúng ta cũng thấy trong tiếng Anh các động từ tường thuật rất linh hoạt, chúng có thể đi với cả dạng to verb hoặc là mệnh đề. Ví dụ promise, hứa hẹn, chúng ta có thể có promise to verb or promise that. Hoặc là động từ suggest, suggest verb in, gợi ý cùng làm gì, hoặc suggest that somebody should do something, gợi ý ai nên làm gì. Chúng ta có thể thấy suggest có thể đi với verb in hoặc là mệnh đề that. And now, let's do the grammar exercise in page 40. Turn the following sentences into reported speech using the reporting verbs in the box. Trong phần này, chúng ta cần đổi các câu sang thể tường thuật và sẽ sử dụng những động từ tường thuật cho sẵn. 1. Mike, how long will it take you to finish writing your CV? Mirror. Chúng ta có thể thấy trong các câu này, người ta không cho chúng ta sẵn động từ tường thuật. Do đó, khi làm, chúng ta cần xác định cấu trúc nào được sử dụng trong câu trực tiếp để có thể sử dụng một động từ tường thuật tương ứng. Và đừng quên, chúng ta có 3 nhóm cần thay đổi. Thứ nhất là thay đổi về pronoun changes, thay đổi về các đại từ. Nhóm thứ hai đó là thay đổi về thời của các động từ cũng như là các động từ khuyết thiếu. Và nhóm thứ 3 chúng ta cần thay đổi đó là các trạng từ chỉ thời gian và địa điểm. Và những từ được gạch chân chính là những gợi ý của cô là các em cần thay đổi nhé. So, in number 1. Trong câu số 1, chúng ta có, đây là một câu hỏi có từ hỏi với từ how long. Và trong câu này đơn giản, Mike chỉ đặt câu hỏi cho Mira là bạn ấy sẽ mất bao nhiêu lâu để có thể hoàn thành hồ sơ xin việc. Như vậy chúng ta sẽ có câu Mike asked Mira how long it would take her to finish writing her CV. 2. Mira, I think I will need another 2 hours. Mira trả lời, tớ nghĩ là tớ cần thêm 2 giờ. Trong câu này, Mira đưa ra thông tin cho Mike biết là bạn ấy cần thêm 2 giờ để có thể hoàn thành việc đó. Và vậy chúng ta sẽ dùng động từ inform, đó là thông báo, không nhỉ? Và lưu ý những từ được gạch chân là những từ chúng ta cần thay đổi nhé. Mira informed him that she would need another 2 hours. 3. Mike, try to finish it by 4 p.m. so that you can come and watch the football match. Mike nói, hãy cố gắng hoàn thành nó trước 4 giờ đi. Như vậy thì bạn có thể đến và xem trận đấu bóng đá. Trong câu này, Mike đã đưa ra lời động viên Mira cố gắng hoàn thành công việc của cô ấy trước 4 giờ. Và chúng ta sẽ dùng động từ encourage. Encourage somebody to do something. So we have Mike encouraged her to try and finish it by 4 p.m. so that she could come and watch the football match. 4. Mira, that will give me only an hour. Mira nói, như vậy thì tớ chỉ còn có 1 giờ thôi. Trong câu này, Mira đã thốt lên và chúng ta sẽ dùng động từ exclaim. Mira exclaimed that would give her
only an hour. 5. Mike, come on, just write it quickly. Mike nói, thôi nào, chỉ đơn giản là viết nói nhanh thôi. Và trong câu này thì Mike muốn giục Mira viết nhanh hơn và ta sẽ dùng động từ urge. Urge somebody to do something. Mike urged her to write it quickly. Mike đã giục Mira viết nhanh. 6. Mira, sorry, I won't be able to leave the house before 4 p.m. because I want to write a very impressive CV. Mira nói, xin lỗi, tớ không thể rời khỏi nhà trước 4 giờ được bởi vì tớ muốn viết một bản hồ sơ xin việc thật ấn tượng. Trong câu này, Mira đã nói sorry để thể hiện sự lịch sự và bạn ấy đã sử dụng I won't be able, bạn ấy không thể làm việc gì, và ở đây thể hiện một lời từ chối. Ta sẽ dùng động từ refuse, refuse to verb, từ chối làm gì, và những từ được gạch chân chúng ta lưu ý sẽ cần được thay thế nhé. Mira refused to leave the house before 4 p.m. because she wanted to write a very impressive CV. 7. Mike, but you never come and see me play. Mike nói, nhưng bạn chẳng bao giờ đến và xem tôi chơi bóng cả. Trong câu này, Mike muốn thể hiện một lời than phiền và chúng ta sẽ dùng động từ complained. Mike complained that she never came and saw him play. The last one, 8. Mira, I'll come to your next match, I promised. Tôi sẽ đến xem trận đấu tiếp theo của bạn, tôi hứa đấy. Trong câu nói này, Mira muốn đưa ra một lời hứa đúng không nhỉ? Và với động từ promise, chúng ta có thể diễn đạt như sau. Mira promised to come to his next match. Tức là động từ promise đi với dạng nguyên thể có to, nhưng động từ promise cũng có thể đi với một mệnh đề và chúng ta có cách viết thứ hai, đó là Mira promised that she would come to his next match. Như vậy trên đây chúng ta đã hoàn thành phần looking back, ôn tập với 3 phần. Phần pronunciation chúng ta đã ôn tập về những từ chứa trọng âm trong câu. Phần từ vựng chúng ta đã ôn lại về những từ về chủ đề thế giới việc làm. Và trong bài tập ngữ pháp vừa rồi chúng ta vừa ôn về thể tường thuật. Sau đây chúng ta cùng chuyển sang phần thứ hai nhé. Now let's move to the second part, project. In the world of work, there are many different kinds of jobs and they require different qualities and skills. Trong thế giới việc làm, các em biết đấy, có rất nhiều các công việc khác nhau và chúng sẽ đòi hỏi những kỹ năng và các phẩm chất khác nhau. What is your dream job? Which profession are you interested in? Với các em thì sao? Các em mơ ước sẽ làm nghề gì trong tương lai và các em quan tâm đến nghề gì? In the project of this lesson, please choose a profession or career that you are interested in. Trong phần dự án của bài học này, các em được yêu cầu hãy chọn một nghề mà các em quan tâm. Find information about it in Vietnam and in another country. Và sau đó chúng ta hãy tìm những thông tin về nghề này ở Việt Nam và một quốc gia khác. And look at this table. Here are some suggestions for you. Hãy nhìn vào bảng sau đây nhé. Đây sẽ là những gợi ý để các em có thể thực hiện dự án. Question 1. How popular is the profession? Các em hãy trả lời câu hỏi là công việc này có phổ biến không ở Việt Nam và ở một quốc gia khác. Number 2. What are the skills needed to do this profession? Những kỹ năng nào cần thiết để có thể làm công việc này? Number 3. What are the required qualifications to enter the profession or career? Và để có thể làm được công việc này thì chúng ta cần phải có những bằng cấp chứng chỉ gì? Number 4. Where can people find jobs related to this career? Chúng ta có thể tìm thấy những việc làm liên quan đến nghề này ở đâu? What does this profession involve? Và nghề này có liên quan đến những gì? And what are the career options? Và những sự lựa chọn về nghề nghiệp là gì? Number 5. What are the benefits or advantages? Chúng ta hãy xem khi làm nghề này thì có những ưu điểm gì? And 6. What are the drawbacks or disadvantages? Và chúng ta cũng đừng quên hãy tìm xem khi làm nghề này thì có những nhược điểm và có những khó khăn gì nhé.
After collecting the information, display the information on a clip or PowerPoint presentation. Sau khi đã thu thập các thông tin về nghề mà các em quan tâm, hãy trình bày những thông tin mà các em có được trong một đoạn phim ngắn hoặc là trình chiếu PowerPoint như cô đang sử dụng. And share it online to the class. Vì điều kiện đang có dịch bệnh, các em không thể trực tiếp đến lớp để trình bày những thông tin các em đã tìm được với các bạn ở trên lớp, thì hãy chia sẻ nó ở trên mạng với các bạn nhé. Don't forget to focus on the similarities and differences in the job requirements between Vietnam and another country. Và chúng ta cũng đừng quên là hãy đưa ra những so sánh về sự tương đồng và khác biệt trong yêu cầu của công việc này ở Việt Nam cũng như là ở một quốc gia khác. And invite the rest of the class to ask you questions. Và hãy mời các bạn trong lớp đặt câu hỏi cho mình nhé. Let's watch the following clip. Sau đây hãy xem một clip có tên là Teaching in the US versus the rest of the world. Trong đoạn phim ngắn sau đây, bạn học sinh sẽ đưa ra sự so sánh về việc dạy học ở Mỹ cũng như là quốc gia khác. Chúng ta sẽ cùng tham khảo bộ phim nhé. This is Anna. She just graduated from college in the United States. And this is Sophia. She also just graduated from college in Finland. Anna and Sophia both want to be middle school teachers, but it turns out there's a good chance their experiences will be very different. So different that Anna is twice as likely as Sophia to leave teaching for good. So what makes Sophia stay and Anna leave? And how can the United States keep more of its teachers in the classroom? In the US, teachers work about 9.25 hours a day. That's an hour and a half longer than the average for teachers in other countries in the Organization for Economic Development, or OECD for short. That's a group of mostly wealthy countries that economists often compare to one another. Teachers in the US work more than 2.5 hours longer than their colleagues in South Korea, Finland, and Israel. There are some countries with similar teacher work hours to the United States, like New Zealand, Singapore, and the UK. Teachers in Japan, for example, work nearly 2 hours more per day than teachers in the US. But in all of these countries, teaching hours are much lower. Of the 9.25 hours that American teachers work every day, they spend about 5.5 of those hours actually teaching. That's more than the OECD average, and significantly more than teachers in New Zealand, the UK, South Korea, Japan, and Singapore. Teachers in these countries get more time for planning, grading, and collaborating with each other. Các em có thể thấy trong đoạn phim ngắn này, bạn ấy đã đưa ra sự so sánh về việc dạy học ở Mỹ cũng như là các quốc gia khác về những gì nhỉ? Working hours, về thời gian làm việc của các giáo viên ở Mỹ, teaching hours, về thời gian thực dạy của các giáo viên, và bạn ấy cũng đã đề cập tới một số các cái skills, một số các kỹ năng mà giáo viên cần có, đúng không nhỉ? Như là planning, lập kế hoạch, grading, chấm điểm, teaching, dạy học, vân vân. Hãy tham khảo đoạn phim ngắn này và có một dự án thật hay về nghề mà các em quan tâm nhé. And now, what have you learned in the lesson? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhìn lại những gì các em đã học trong bài học nhé. In the first part, looking back, we have reviewed pronunciation, the stressed words in a sentence, vocabulary, words related to the topic, the world of work, and in grammar, reported speech. Trong phần đầu tiên ôn tập, chúng ta đã ôn 3 phần. Thứ nhất là phần phát âm. Chúng ta đã ôn về những từ nào chứa trọng âm trong câu. Chúng ta đã ôn những từ có liên quan đến thế giới việc làm qua một bài tập ở phần từ vựng. Chúng ta cũng đã ôn lại tổng quan về thể tường thuật và hoàn thành một bài tập về ngữ pháp. And in the second part, project. Và trong phần 2 về dự án, cô đã hướng dẫn các em cách thực hiện một dự án để có thể so sánh về sự tương đồng và khác biệt trong yêu cầu của một công việc ở Việt Nam và một quốc gia khác, và cũng đã giới thiệu với các em một đoạn phim ngắn để tham khảo. And here is your homework. 1. Practice the changes in pronunciation using the correct sentence stressed. Về nhà, các em đừng quên luyện tập thêm phần phát âm với những mẫu hội thoại ở trang 40 trong phần phát âm. Number 2. Carry out the project on the similarities and differences in the job requirements between Vietnam and another country and share it online to the class.
Và phần 2, hãy thực hiện một dự án về nghề mà các em quan tâm, chú ý so sánh sự tương đồng và khác biệt giữa yêu cầu của nghề này ở Việt Nam và một quốc gia khác nhé. Hy vọng rằng với những hướng dẫn và một clip tham khảo cô đã giới thiệu, các em sẽ thành công với dự án này. That is the end of our lesson. Thank you very much for your attention. Goodbye and see you again.